Mất 3-4 tiếng đồng hồ xuyên qua sương mù để mà Khoai có thể tới được ngôi làng này. Đây là một ngôi làng có nhiều món đặc sản ngon. Khoai đã may mắn ở lại nhà của một người dân á, người ta nấu ăn cho Khoai ăn ngon lắm. Mọi người nhớ coi tới cuối clip để mà nhìn mọi người nấu những món ăn truyền thống nha. Nhưng mà bên cạnh những món ăn ngon thì ngôi làng này nổi tiếng với những câu hát đặc biệt. Mỗi người dân nơi đây sở hữu cho mình một câu hát từ lúc sinh ra cho tới khi qua đời. Bà con của bác mình nghe thử đoạn nha. Vì sao mỗi người dân ở ngôi làng này đều có một câu hát riêng của mình? Và vì sao cái truyền thống này vẫn tồn tại cho tới ngày hôm nay? Mời mọi người cùng Khoai, chúng ta cùng nhau đến ngôi làng này và tìm hiểu nha. Chiên rây vô vị. Chiên rây vô vị, cho rồi. Cái rồi đưa nha, cho sẵn. Khoai đang dự kiến là mình sẽ đi lên làng Huyết Sáo á mọi người. Và đường lên làng sẽ có một cái đoạn mà chỉ có một làn xe thôi. Và nó hơi hiểm trở. Nhưng mà tình hình sương mù dày quá không thấy đường đi. Mọi người nhìn thấy nè. Mọi người đang nhìn thấy mặt Khoai không? Nhưng mà ở phía trước cái xe là trắng xóa một màu luôn. Xe đang chạy chậm chậm không dám chạy nhanh luôn á. Nguy hiểm quá. Không thấy cái đường để chạy luôn chứ nó đi. Vậy sao đi ta? Lâu lâu mà có chiếc xe đối diện chạy tới là kiểu hết hồn luôn á. Xuất hiện lù lù liền. Ở đây có cái mỏ đá nè, người ta đang khai thác đá trong đó. Ôi là trời ơi. Giờ làm sao đây? Đây là đi về Việt Nam luôn. Ê, con chó nằm giữa đường kia, hãy tránh ra cho xe chạy đi con. Chạy đi con. Người ta để 20 cây số giờ này chắc là do cái đường này nó khó nhìn. 10 cây số chạy cũng nổi luôn. Trời, sao nhìn mình thấy ghê quá vậy? Em cái vực luôn nè. Trắng xóa. Thấy đường đi luôn nè. Trời ơi, thiệt luôn á. Nghe tiếng mấy đứa nhỏ la dưới mà không thấy ai á, không thấy cái gì hết á. Hello. Ê, người ta đang giặt đồ. Giặt đồ ngoài bờ suối. Nhưng mà mình thấy mờ mờ hả? Rồi quần áo mà treo ngoài xương thì chắc ướt hết rồi. Dành cho những ai yêu thích mây mù, yêu thích sương mù, yêu thích sự lãng mạn, hãy đến đây đi. Hãy đến với lại Meghalaya. Chúng ta sẽ được nhìn ngắm cái khung cảnh này mỗi ngày, mỗi tuần, mỗi tháng. Đúng là nơi có lượng mưa cao nhất nhì thế giới. Nó cũng khác biệt ha mọi người. Mưa là mưa quanh năm suốt tháng, sương mù cũng quanh năm suốt tháng. Bye. Bye. Hello. Chờ mấy đứa nhỏ đi học mọi người. Và đó chính là những trải nghiệm nổi bật nhất trong nguyên cái hành trình khoảng 3 tiếng đồng hồ để mà Khoai đi tới cái làng Huyết Sáo, hay còn gọi là làng hát này. Tại vì nguyên cái đoạn đường 3 tiếng còn lại thì mọi người sẽ thấy trên clip á, toàn là mây mù, sương mù, một bên là vách núi, một bên là vực thẳm. Nhưng mà mình chạy xe đường này cũng phải cẩn thận nha. Tại vì tầm nhìn xa thì trên 10 cây chuối à, nhưng mà vực thì rất là sâu. Với lại sẽ có nhiều điểm sạt lở nữa. Trời ơi, đá lở về luôn. Ghê vậy. Khoai không khuyến khích mọi người đi nơi này vào những cái lúc mà thời tiết ẩm ướt gì nha mọi người. Tại vì nó rất là hay sạt lở. Thật ra là Khoai cũng hơi liều á. Với lại ngày hôm nay nó cũng ít mưa rồi, nó không mưa nữa thì Khoai mới đi. Chứ bình thường thì mọi người không nên đến những cái nơi này vào những cái lúc thời tiết như vậy. Và vì ngôi làng của chúng ta sẽ nằm ở cuối con đường này, là cái điểm cuối cùng của đoạn đường luôn mọi người. Cho nên là hiếm xe đi qua đi lại lắm. Đó là lý do mà mọi người sẽ thấy mấy đứa nít nó ra đường chơi đá banh, chơi đá cầu. Hello. Và dọc hai bên đường đi, lâu lâu mình sẽ thấy những ngôi làng nhỏ. Thì hồi xưa là đường xá ở đây á khó khăn lắm. Để mà đi từ quốc lộ về làng thì nhiều khi phải đi đường rừng, đường núi, đường mòn, mất mấy ngày trời luôn. Nhưng mà sau này thì đường xá dễ đi hơn. Rồi khi mà làng bắt đầu làm du lịch á, thì chính phủ cũng đầu tư đường xá nhiều hơn nữa. Sau cỡ 3 tiếng đồng hồ chạy xe chậm chậm thì Khoai đã tới được ngôi làng. Mọi người sẽ nhìn thấy ngôi làng nằm ngay giữa một cái triền núi và xung quanh là biển mây. Đây cũng là một ngôi làng nhỏ của người dân Khasi, giống tương tự như rất nhiều ngôi làng của người dân Khasi khác xung quanh đây. Nhưng
có một điểm đặc biệt chính là họ giao tiếp với nhau bằng tên tiếng hát. Nói gì ta? Village of India thì Whistling kìa. Đúng rồi. Hello, the Whistling Village. Vậy ta rồi. Rồi sao? Hình như đây có một cái chỗ trung tâm dành cho du khách nè. Hình như là mua vé đó em, ghé vô đi. Đậu vô đi xuống. 1.000 hả? Cái gì nhiêu? Anh muốn quay YouTube là anh phải trả 1.000 đó. Ủa vậy hả? Thì cũng được. Ở đây Khoai thấy người ta để nha. Nếu mà chỉ đi vô bình thường là 100 rupia thôi. Còn nếu mà học sinh sinh viên mà vô tham quan á thì khoảng tầm 30 tới 50 rupia. Trẻ em dưới 12 tuổi là miễn phí. Còn mà quay phim tài liệu YouTuber là 1.000 rupia. Còn mà quay phim quảng cáo là 5.000 rupia. Hello, how much? 100 hả? Vậy cũng được, dễ thương vậy. Của 2 người mà. Chắc tài xế được miễn phí. If we want to shoot video, 1,000. 1,000 rupia. Yes, okay. This For how long? Like every day or just one whole time? day. Just pay one time. One time. Yeah. Yes. We take the money. Oh, where are you from? Yeah, I'm from Vietnam. Vietnam. Oh, yeah. yeah. I know. Thank you. Are you Kashi? Yeah, I'm Kashi people. Yes. And do you have the singing name? Yes, I have. And your name? What's your name? My name is Shalan. Then my whistle name is Cuckoo. That is my whistle name. That's my mother. Can you repeat again? Cuckoo. Cuckoo. Yeah, correct. This is your name? Yeah. Wow. Yeah. Thank you, sir. Thank you. Okay. Mọi người sẽ thấy á, ảnh vừa mới hát cái tên của ảnh ra. Mỗi người ở đây đều có một cái tên bằng tiếng hát rất đặc biệt. Và họ được đặt cái tên đó ngay từ khi vừa mới sinh ra đời mọi người. Khoai đang trả thêm một cái tiền là 1.000 rupia, là khoảng 300.000 từ Việt Nam cho cái chi phí quay phim. Nãy Khoai cầm cái máy quay nhỏ này anh cũng không có hỏi đâu. Anh cũng nhìn rồi anh cũng đưa lấy có 100. We don't have a receipt for YouTube. You can do with our receipt. Thank you. Then you want this, sir? Honey. How much? 400. 400. Cũng rẻ. 120. Thank you. Mật ong của mọi người trong làng 400 rupia là khoảng 120.000 một hũ, vậy cũng rẻ mọi người. Mình có thể nếm thử nha. Ngon. Thơm mà nó có vị hơi chua nhẹ kiểu mật của mấy cái hoa tự nhiên đó mọi người, ngon mọi người. Sau khi mua vé xong thì Khoai sẽ chạy thẳng vào trong cái sân của ngôi làng. Ở chỗ đó là chỗ đậu xe. Mấy đứa nhỏ nó chơi cái bánh xe kìa, dễ thương quá. Dễ thương không? Giống như đẩy lăn bánh xe. Mình có cái xe đẩy đúng không? Giống như hồi xưa lúc hồi còn nhỏ dưới quê Khoai cũng hay chơi với cái này. Không có cái gì chơi, lấy mấy cái bánh xe này, lấy cái cây khều cho nó chạy thôi. Ồ vậy hả? Cái trò dễ thương quá. Ê, thấy lên đây đã tan mây rồi nè Su. Ông trời cũng thương mình ghê á. Trời ơi, mình chạy cái đứa nhỏ chạy luôn kìa. Nhanh dữ. Đúng là trò chơi thời con nít chỉ đơn giản vậy thôi. Không có tiền cục. Và đây chính là làng của chúng ta, Không Thôn. Hello. Hi. Mắc cỡ chạy mất rồi. Không nghe đâu, chắc không nghe. Hello. Thì tôi nói mắc cỡ, đậu xe ở đây quá. Nhưng mà khi mà vừa đậu xe xong thì Khoai nghe một âm thanh rất đặc biệt ở ngôi làng này. Mọi người nghe thấy tiếng gì không? Tiếng của mấy đứa nhỏ đang dùng cái tên bằng tiếng hát để mà gọi nhau á. Giờ thì Khoai sẽ đi với anh này luôn. What's your real name? My name is Shalan. Sala. How to ask people what's your singing name in your language? Language. Cúm nơ cái chỉnh rai trong phi. Cúm nơ cái chỉnh rai trong phi.
Cụm nước Achingrai không? Kachingrai. Kachingrai. Kachingrai, yeah. Yeah, yeah. Yeah, you can ask. Kachingrai. Kachingrai, yes. Kachingrai. Ah, thank you. You can ask them. Rồi thầy gặp đó rồi. Mọi người đang kêu nhau bằng cái tên tiếng hát của mình đó mọi người. Mọi người sẽ nhìn thấy á, phía bên kia là nguyên một cái dãy núi và mây nó vờn xung quanh. Cái đường đi của mình vô hồi nãy kìa. Wow, đẹp quá. Cảm giác giống như là mình đang chìm giữa một cái nơi thung lũng vậy đó mọi người. Khung cảnh đẹp thiệt sự luôn. Và cái làng này á, hồi xưa là nó tách biệt với thế giới luôn. Nó ở nơi cuối cùng của cái con đường này. Và khi mọi người bắt đầu nổi tiếng vì cái huýt sáo của mình á, thì ngôi làng này được chính phủ quan tâm hơn và bắt đầu được đầu tư để làm du lịch. Thì từ đó về sau á, thì chỗ này mới có đường xá đi vô thuận tiện. Chứ hồi xưa là bà con chỉ đi đường đất thôi. Từ đây mà ra trung tâm của xã thôi phải đi chắc là phải mấy ngày trời á. How many people in this village? 600. 600 người. 600 people. Yeah. Người ta lấy những cái cục đá để xây thành hàng rào nhìn cũng đẹp lắm. You know this fruit? Yeah, I did jackfruit. Jackfruit. Yeah, I love jackfruit so much. Hello. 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 How to say hello in your language? Hoi. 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 Just Yeah, like that. hoi. Hoi. Yeah. Yeah. Người ta có hùng rác luôn nè mọi người. Tại vì làng này bắt đầu được đầu tư để làm du lịch á, cho nên là cảnh quan cũng được chú trọng lắm. Nhìn mấy cái tường bằng đá này làm cho Khoai nhớ tới mấy lần mà Khoai đi Hà Giang ở quê, ở Việt Nam mình ghê. Đẹp quá. Trên mái nhà Khoai đang thấy mọi người đang phơi cái gì đó. What is this? What? In the roof? Yes. A stone. Stone. Stone, yeah. À. Piece of stone. Người ta phơi đá mà chắc để dành để mốc xây dựng á. Trời ơi, làm mình tưởng nó phơi cái gì. Xếp hình trái tim nữa chứ. Đi tiếp thôi. Hello. Hi. Hi. Rồi ya đây bạn. One hana one. One hana what? Hana. What? One. One hana one more ah. Rồi ha. Ya she will sick. Chị Ray vô biết. Wow. Correct. Exactly. And chị Ray vô biết. Ôi ôi. Couple. Bye. Bye bye. Anh nghĩ mình phải mua kẹo đem theo để cho mấy đứa nhỏ. Hello. Khoai thấy ở đây có một tiệm tạp hóa mọi người. Khoai sẵn ghé qua tiệm tạp hóa, mình mua bánh với lại kẹo để tặng cho mấy đứa nhỏ. Tạp hóa ở trên làng thì cũng là mấy cái nhà nhỏ nhỏ thôi, không có bảng hiệu gì hết. Đi ngang qua phải để ý kỹ thì mới biết người ta bán tạp hóa. Yeah, and long first. Wow. Good play. Welcome. Thank you. You stay there or? No, maybe we will leave at night. We will leave, not stay here. Yeah. Good play. Chingray vô bé. Chingray vô bé. Coo. Hey, pick one. Good play.
Sing radio babe. Cuckoo. Cuckoo. Good play. And your singing name? Coo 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 coo. That's correct. Sing radio babe. Coo. Yes. Yeah, and you pick one. The gift for you and your brother. One more. Yeah. Coldplay. Lovely. Mấy đứa nhỏ này nó thấy khoai là nó trốn nãy giờ mọi người. Yeah. Yeah. Here, bánh không? Ủa lộn. Dụ con nít mọi người, dụ con nít không có cách nào dễ nhất bằng bánh với kẹo. Play. Khi mà đến ngôi làng này á, mọi người có thể hỏi bất cứ người dân nào ở trong ngôi làng này, người ta cũng rất sẵn lòng để mà nói cái tên trong giọng hát của người ta cho mình nghe. Tất nhiên là Khoai không chắc chắn là toàn bộ 100%, nhưng ít nhất á, thì Khoai thấy mấy đứa nhỏ này là thế hệ nhỏ nhất trong ngôi làng mà tụi nó vẫn nhớ rõ được tên của mình trong giọng hát, nhớ rõ được cái truyền thống của làng của mình. Thì đây là một cái điều rất đặc biệt. Dạ dạ. Nhà của anh này mọi người ơi. Cẩn thận nha, trơn lắm, mưa suốt nên thành ra là đường nó rong rêu, nó dính vô nên là nó khó đi hơn. Yeah, thank you. No. Just like you. Hello. Oh, hello. Yeah. Yes, sir. Yeah, hello. Cup late. Yeah. Yeah, this is your mother? Yes. And Never. never. We have six siblings. Six siblings. Yeah. Yeah, she has six siblings. Yeah. Cô đang ăn trầu cau với lại vôi. What do you call in your village? Trầu cau. And your village? Coi. Chiên ray vô bí. Chiên ray vô bí. Giang à? Dạ. How tune, yes. Yeah. Okay. Yeah, that's the long one. Wow, it's so long. So long, yeah. And the short version? Yeah. That's the short. Yeah, almost correct. Và tất nhiên á, là âm sắc cũng không có giống nhau mọi người. Có người thì hát giống như là cái tiếng huýt sáo, có người thì hát thì giống như là một cái tiếng la, và có người thì hát giống như là một cái tiếng thì thầm. Giống như tên của cô hàng xóm này là một âm sắc khác hoàn toàn. Everyone in this village is the singer. Yes. Yeah. Everyone. Yeah. Everyone. But only the mother created. Yeah. Yeah. We just follow
Dạ. Và tất nhiên cũng sẽ có những cái tên mang màu sắc rất là mạnh mẽ giống như chú này. Complete. Bài hát của chú khó quá không bắt chước được. Đố mọi người vì sao ở ngôi làng này người dân lại phải dùng tiếng hát, tiếng huýt sáo để mà gọi nhau thay vì gọi là những cái tên bình thường khác. Vì ngôi làng này nằm giữa xung quanh là rừng núi và người dân quan niệm là ở trong rừng á, nó sẽ có hơi tâm linh một chút và người ta sẽ không gọi nhau bằng tên thiệt. Tại vì nếu mà gọi nhau bằng tên thiệt thì ma quỷ hoặc là những cái thế lực tâm linh xấu nào đó sẽ biết và đi theo làm phiền cái người tên đó. Cái này là quan niệm tâm linh của bà con ở đây nha. Còn xét theo góc độ khoa học á, thì mọi người phân tích về địa hình ở đây thì bà con ở đây thông thường sẽ đi vô rừng để mà làm việc, kiếm lương thực, đồ ăn. Thì mỗi lần mà đi xa vậy, ở trong núi rừng hay là những cái khe núi vậy thì để gọi nhau thì mọi người sẽ dùng tiếng huýt sáo hoặc là tiếng hò, thì gọi nhau sẽ vang vọng hơn và dễ nghe được tiếng của nhau hơn. Và ngôi làng này có hơn 600 người sinh sống, nhưng mà hơn 600 người đó, mỗi người đều có một cái tên bằng giọng hát riêng biệt, không có trùng lặp nhau. Tên bằng tiếng hát sẽ có 2 phiên bản, một phiên bản dài và một phiên bản ngắn. Và cô này cô sẽ bắt đầu hát phiên bản ngắn của cổ, mọi người nghe thử coi có khác nhiều phiên bản dài không nha. Yeah, that's only like that. No! Quay! Sao mọi người cười vậy? Tại vì giỡn hả? No, because they like I sing so bad, right? Yeah. Very good. You can find in your pastime. Và cũng có những cái tên rất dài luôn và khó nhớ nữa. Mọi người thử nghe cái tên mà bạn gái này hát nè. Là thử lặp lại chung với Khoai thử coi mình có hát lại đúng không nha. Wow, that's a beautiful song. Yeah. Wow. Can you sing a short version and can I repeat it? But the long version is so difficult for me. Yes, I think so because it's your Let's go. You can't remember actually. That's correct or not? Yeah, almost correct. Almost. 1-2 tuần đầu tiên khi mà sinh ra thì người mẹ sẽ cố gắng sáng tác cho một cái bài hát nó hay nhất, thích hợp nhất với bà và nó sẽ không trùng lặp với những người khác trong làng. Hay thiệt luôn á. All of people in the village is Kashi people. Yeah. Wow. Only some. But just village use the song name. Yes, Only this village. Yes, only this village. Wow. The nearby village also they take a practice like Dạ this. thì ông em thích cái ta spại gì của người ta, tức là ông gần đây hơn. Very beautiful. Huh? Yeah, very beautiful. Adorable. Yes. Ui, cô khen hai đứa Khoai đẹp trai mọi người. Very adorable. How to say beautiful in your language? Hiembro. Bahabril. Bahabril, yes. Itenan. Yes. Wow, Beautiful. so much. Itenan. And Itenan. Khớp lây. Ở đây mọi người xài củi để nấu ăn mọi người ơi. Xài củi ở đây có một cái dàn bếp nhỏ. And what kind of food you eat every day? Rice and meat. Meat sometimes. Yeah, because we have to buy from outside the village from the market. No meat every day, just No, rice. Yes, just rice and vegetables. Vegetable. Yeah. Wow. How long you have one meal with beef or meat?
Once a week. Yeah. Thank you. You smile so beautiful. Your smile. Thank you. Giờ bà leo đi bà sự khỉ hiền. Yeah. Good play. Kubele. Yeah. Hello. Kubele. Good play. Thank you. Kubele. Yeah. Yeah. Good play. Good play. Bye bye. Bye bye. Good play. Bye bye. Sắm lửa, họ sắm lửa. Làm sắm lửa hát được. Ở đây thì mọi người chỉ ăn cơm với rau thôi mọi người. Bà con ở trong làng này chỉ ăn cơm với rau thôi. Một tuần sẽ có thể có một bữa có thịt. Và thường thì sẽ đi mua ở ngoài làng, chứ trong làng thì cũng không có thịt sẵn. Sau khi mà dẫn Khoai thăm gia đình của mình xong thì em Salam em sẽ quay về cái chỗ mà bán vé ngay đầu làng. Tại vì công việc của em đó là ở đó để bán vé cho khách du lịch. Còn Khoai sẽ tự lang thang tiếp. Khoai sẽ đi tới một cái sạp bán thịt duy nhất ở trong làng này để mà hỏi mua thịt. Tại vì tối nay Khoai sẽ ăn trực lại ở nhà em á. Hy vọng là sẽ mua được thịt. Khoai với Su đang đi mua thịt mọi người ơi. Ở đây có một cái sạp bán thịt nhỏ. Hôm nay mình ăn ké nhà của cái anh hồi nãy, ăn cơm ké nên là Khoai ghé mua thêm chút thịt thôi. Hello. Không có ai ở nhà hết ta. Hello. You sell meat? Chicken? Pork? Chicken or pork? No. You know where sell the chicken or pork? What Don't is have. this? Yeah. Don't have. Don't Thank- have. Yeah, okay. Thank you. Ủa? Hay là hôm nay không có ta? Nhiều khi bữa có bữa không em ơi. Hết đường rồi, có nhà này hả? Thì ông chỉ cái nồi trắng này nè. Vậy là hôm nay hết thịt rồi mọi người ơi. Ở trong làng này có một cái chỗ bán thịt duy nhất. Thì Khoai có ghé hỏi mua thịt nhưng mà người ta hết thịt rồi. Nên chắc là hôm nay mình ăn trực nhà anh hồi nãy, cái bạn hồi nãy. Ăn cơm với ăn rau giống như là mọi khi gia đình mọi người hay ăn. Để trải nghiệm coi cái bữa cơm của bà con ở đây ra sao. Mọi người đi với Khoai nha. Tự nhiên Khoai phát hiện là từ đầu tới giờ có 2 con chó nó cứ đi theo Khoai hoài luôn. Đây là con đầu tiên, nó cứ đi trước và một con nữa. 2 con chó này nó đi theo Khoai thiệt. Nãy giờ luôn á. Tụi nó cứ đi theo cặp mà. Nó giả bộ lãng lãng, mình kêu là nó không dừng đâu. Nhưng mà nó sẽ đứng gần mình. Nó sẽ không bao giờ nhìn mặt Khoai luôn mọi người, 2 con chó. Nhưng mà mình đi tới đâu là có sự xuất hiện của 2 đứa. Nó, kia con kia đứng kìa. Giả bộ lãng lãng. Giả bộ lãng lãng, nó không nhìn mặt mình đâu. Đó. Vậy chứ Khoai đi cái nó đi theo nha. Tự nhiên cái mình có 2 người dẫn hướng dẫn viên du lịch. Đi nhanh thử coi đi không. Thật ra đó mọi người, khi mà hát ru á thì người mẹ cũng sẽ hay hát cái tên của người con cho người con nghe, để cho cái âm thanh đó nó khắc ở trong trí nhớ và nó trở thành một cái thói quen luôn. Thì mỗi lần cái âm thanh nó phát lên thì người con sẽ biết đó là cái tên của mình. Oh, hello. Dạ. Cô đang rửa chén hay sao mọi người? Cô. Dạ. Vừa ngồi xuống. Tối nay mình sẽ ăn tối ở đây. Cô đang kêu con cô về hay sao á? Sit down. Oh, thank you. Already cooked rice. Yeah. Yeah. We need to cook only vegetables. Yeah. Good play. Anh trong không dòng mà phạt rồi. Ở phía trên đây thì để nồi nè, xong rồi để đậu các kiểu.
Và đây là cái thao gạo của nhà. Có một chút gạo đây thôi à, không còn nhiều. Thường thì ở đây chỉ cần cơm và chút rau cải là đã ăn xong bữa cơm rồi. This is chai? Yes. You say chai in your country? Yeah. Chai. We call it trà. Cha. Wow. We eat like this. We eat like this every day. Yeah. Every day. Yes, every day. We eat like this. Local chili. Local chili. Yeah. It's so spicy. Yes. Yeah. Hello. We plant in this and here in the village. We Yeah. plant this. Yes. Phía bên dưới mà khoai tây á mọi người, chính là một cái hạt đậu rất quen thuộc của người Ấn Độ, đó chính là đậu lăng. Mà là đậu lăng đỏ, nó sẽ hơi đậm màu hơn một chút. Đặc biệt là trong mấy cái món hầm ở Ấn Độ á, là người ta hay hầm cái đậu lăng đỏ này lắm. Giờ thì mình sẽ bỏ vô trong đây xíu bột nghệ cho nó có màu vàng vàng nè, phi thơm, hành tím với lại ớt lên, khoai tây và đậu lăng đỏ vô trong này luôn. Nêm thêm xíu muối. Dạ. What kind of food do you eat In my country? village? Yeah, in your country. Yeah, we eat noodle, we eat rice, Oh, neither, yes. Yeah, rice. Rice also. a lot of vegetable. What? Vegetable like you. Like, oh yes, Yeah, yeah, yeah. vegetable. Oh yes. What kind of vegetables? Salad. Salad. Yes, and cabbage, carrot, Carrot. potato. Carrot. Oh, potatoes. Yeah. Yes. We have a lot of kind of vegetable in my country. Yeah, and we eat chicken, pork, beef, Chicken. Oh. nice. fish. Fish. Yeah, Here also. yeah. But we get some time because we have to sell from the market. But we don't have a lot of money. That's why. Yeah. The meat is so expensive with people in here. Yes. Yeah. Wow, một cái nồi cơm lớn luôn mọi người ơi. Wow. Apple yang cute, right? Potato and chili. Chili. Khoai tây xào với lại ớt mọi người. Cabbage also. Yeah, yeah. Cabbage, you know. Cabbage, Cabbage, yeah. yes. Với lại bắp Potato. cải mọi người. Yes. Are you Christian or? No. No. Oh, same. Oh, why just 3 days and Oh, they will take later. later? Yeah. And My mom. eat with us. Your son. Eat together. She will eat later. She will eat later. Yeah. She just finished. Yeah. Finished. That's why. So kỳ không Okay. ăn chung hả So? Có một hình ảnh nữa. Can we eat together with the kid and They Your don't mother? want. They don't want. They're not hungry. Yeah, they didn't hungry. But You want to eat together, no? in my country,
when we eat, Yes. when we eat, we need to eat together, We eat together. with family, with Yes, the yes. kids. We also. Yeah. But sometimes we eat one by one because brother go to she friend wait. house. Yes. She wait. Yes. When Yeah. she come alone and then she will eat alone also. Dạ. Mà anh nghĩ là do đồ ăn ít đó Huệ Su, nên ảnh là chừa đồ ăn để cho khách á. Tại vì thấy nấu cũng ít à. Thôi cũng lỡ rồi, cho nên là Khoai quyết định là mình cứ ăn đi. Xong rồi sau bữa ăn này mình sẽ có một cái quà tặng bí mật dành cho gia đình. Không có ai chịu ăn hết. Người ta còn chuẩn bị cho Khoai cả cà chua. Còn cái này là khoai tây với lại ớt chuông. Đây mọi người. Hồi nãy là Khoai với Su tính mua thịt rồi, nhưng mà cái tiệm thịt người ta đã đóng cửa từ sớm. Tại mình đi tới đây là lúc buổi chiều, cho nên là Khoai với Su nói là thôi hay là mình ở đây mình trải nghiệm một cái bữa ăn bình thường của người ta ra sao. Thì đây là bữa ăn bình thường người dân ở đây, sẽ có cơm, có khoai tây xào với lại bắp cải, đơn giản vậy thôi mọi người. Hôm nay có khách nên là mọi người nấu thêm cái món này, cũng là khoai tây hầm. You use, anh dùng cái tay áo. Wow, một cái chiêu mới mọi người. We have to prepare quickly because Yep. I think it's too far for you. Anh sợ mình trễ hả, làm nhanh hả? My sister. Ah, yes, She's my sister. sister. Yeah. Anh đây để một cái chảo này nữa mọi người. Chắc là chiên trứng hay gì quá. Oh, do you eat this? Cô còn mời bánh nữa cho mình nữa mọi người. Take this. My sister buy it from market. She just came from Shillong. Take this. You can. Anh với em ăn chung ha. We eat together. Try. Yes. Just one. Yes. Yeah, together. No. We eat together. Đã là. Chung cam để lại cho em nha. Giống bên Việt Nam, hương vị rất quen thuộc. Bột mì xong rồi chiên lên cái áo mắm xíu đường bên ngoài thôi mọi người. Ảnh đang chuẩn bị gia vị. Ớt sẽ được cắt nhỏ vô trong cà chua mọi người. Ở đây mọi người cũng không xài thớt đâu. Mọi thứ chỉ cần một con dao và đôi bàn tay là đủ rồi. Nhìn giống ớt hiểm ở Việt Nam mình ha. Trái nhỏ nhỏ nhưng mà cay thơm lắm. Mọi người coi cái trần của bếp á, ba cái than nó đóng lớp đen phía trên luôn. Oh, forget onion. Onion. Forget onion. Ở đây là thường hành tím sẽ là một cái gia vị không thể thiếu, hành tím và ớt. Nhà nào có điều kiện thì sẽ có thêm tỏi mọi người. Rồi, sau khi hành tím đã được phi, bỏ một xíu muối vô đây luôn. Ôi nhưng mà nó vàng nhanh lắm mọi người, tại vì dầu nóng quá. Anh sẽ bỏ cà chua và ớt vô chung. Rớt một miếng cà chua rồi. Anh bóc bỏ vô là em xỉu liền. Trứng sau khi luộc lên thì mình sẽ cắt. Cũng không phải cắt làm hai mọi người, cắt dư tới hơi hơi giữa hả, không có đứt cái trái, không có đứt cái hột gà ra. Ủa cái trứng vịt chứ. That's very good. Correct. Wow, nice. Correct. It's correct? Yeah, correct. Yeah. Rồi mình sẽ bỏ trứng vô đây, xào chung với lại cà chua, hành tím,
Món này làm cho Khoai nhớ Kenya quá mọi người. I think if you stay here for 2 or 3 days, I think you will know all the singing name of the people. Because you can sing like my mother also. Kan ka tao put I'm late mo. Hey, I'm late. Ta piệt đi ăn piệt xỉu mo. Giống trứng hớt cà nhưng mà cái này trứng luộc xong rồi mới đem đi chiên với cà. Đúng là ẩm thực có nhiều cái giao thoa khó hiểu quá, giống nhau. Trứng thì hay đi với cà chua ha. Mọi người đang kêu nhau bằng tên giọng hát của nhau. Wow, looks so good, delicious. Don't worry. It's too far from here to Shillong. You have to. More energy. Yeah. Thank you so much. Ngon quá ha. Nhìn vô mâm cơm thì Khoai thấy bữa cơm ngày hôm nay nhiều món hơn Khoai tưởng tượng mọi người. Và đồ ăn cũng cầu kỳ, nhiều màu sắc nữa. Có đầy đủ rau củ, trứng, rồi có cả trà để mình uống nữa. Ngon ha. Cà chua, hơi cay nha. Xong rồi trứng thì béo. Take this. Okay. Món này ngon hơn Khoai tưởng tượng mọi người ơi. Yeah. Mời mọi người với Khoai nha. Ngon mọi người. Béo, chua kích thích vị giác. Có vị cay của ớt nữa. Công nhận món này không có cay của ớt là nó sẽ dở nha. Khoai thấy cái cay này kích thích vị giác luôn á. Làm Khoai tin tưởng cái đồ ăn Thái Lan. Chua, cay. Và có vị mặn xong mà ăn miếng trứng vô nó béo nữa. Eat this or Dạ. Take this or. Thank you. Hơi buồn là mọi người không có ăn chung với nhau. Mọi người nói là đang đợi người thân về rồi ăn chung sau. Đây là cái khoai tây hầm với đậu. Mình sẽ múc chung về ăn. Take this. Take more. Take more. Enough for me. No. You have to take more. Just one. I know just because yes. Yeah. Lord. Thank you. So much. Một đống cơm luôn. You usually use your hand. Yes. Eat like this? Yes. We eat like this by hand. Yes. Yeah. Yes. But why you use spoon Because today? I don't know that you will eat by hand. I think you eat like this. But in your village you eat like this or you eat by hand? We use spoon Use or spoon. chopstick. Chopstick. What's that? It's the two stick together. It's like That is when you eat. When you eat noodle. Noodle. Yes. Yeah. I see in the film. Yeah. Yeah. Take off. Yeah. No, just Finish. no. Thank you, sir. No. Enough. Done. I'm done. You eat. No. You can't eat. Ngại quá không? Okay. Please take it more. No. so full already. Okay. You can ask if you want more. Không được lãng phí. Don't feel shy. Okay. Yeah. Yes. Because we have to walking because the walking here is very hard. Yeah. That's why we have to eat more to get stronger. Thank you so much for because cooking for us. Thank you so much. Kublai. Kung nasa katinsanan ang kublay. How do your language to say thank you? Your language. Cảm ơn.
Cảm ơn. Cảm ơn. Cảm ơn. Cảm ơn. My language. Cảm ơn nhiều. Cảm ơn nhiều. Cảm ơn nhiều. Cảm Cảm ơn. ơn. Very good. Cảm ơn. Very good. Cảm ơn nhiều. Cảm ơn nhiều. Cảm ơn nhiều. Dạ. Cool place Sibur. Cool place Sibur. Cảm ơn rất nhiều. Dạ. I've never met any guest like you. Yeah. You are very talkative, very kindness. Trời, thank you so much. Yeah, I've never met like you. Yeah, hope to see you soon. Yeah. Let's just take one picture, sir. Yeah, yeah. Just Of course. Okay. Yes. Can I help? Hey. And hey, One hand, together. one hand, Together. One hand. Come here. One, tenang. 1, 2, 3, smile. Thank you so much. Cool play. So much today. Cool play. Yeah. Shoot. Cool play. Yeah. Okay. Bye bye. Cool play. Yeah. Ôi, tới hôi rồi. Anh nghĩ là tới đây là kêu anh về được rồi. Mình vé tiền tàu quá. À kia cái tiền tàu quá anh kia kìa. Sương mù quá trời rồi. Vậy hả? Ôi con chó đen nó vẫn còn xung quanh xe mình nè. Sao nó theo dữ vậy? Cụp lên. Bye bye. Bye. Yeah, good night. Yeah. Khoai với Yên Xu đang chưa có về mọi người. Vẫn đang đi bộ tới tiệm tạp hóa. Hồi nãy á, là lúc mà mua thịt không được thì mình sẽ suy nghĩ là thôi mình cứ ghé nhà để coi mọi người bình thường ăn một bữa ăn ra sao. Nhưng mà thấy ảnh đãi gì trứng tùm lum, hay anh đi mua thêm trứng để mà đãi nữa. Là Khoai nghĩ là người ta thật sự quá hiếu khách luôn, chứ bình thường người ta ăn chỉ cần cơm với lại rau thôi mọi người. Giờ thì chúng ta sẽ cùng đi mua thêm trứng. Mỗi lần người ta ăn một cái trứng thì người ta sẽ nhớ tới mình, mặc dù nó không đáng là bao nhưng mà kỷ niệm cũng dễ thương. À đây, tiệm tạp hóa phía trước mặt Khoai rồi. Egg. Yes. Hello, Daddy. Hi. Where are you from? Việt Nam. Oh, Vietnam. Yes, Việt Nam. Nice to meet you. Okay. Thank you. Bye bye. Thank you. Thank you. Bye Yeah. bye. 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 Oh, hello. Hello. I forgot something. Yeah. The Why, egg. why, why? For you. Okay, good night. Customer, sir. No. Family. Oh, thank you so much. Much. Thank you so much. Thank you so much. Yeah. And good night. Bye bye. Good play. Thank you so much. Thank you so much. Yeah, thank you so much. Yeah. God bless you. No, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Good play. Safe journey. See you later. Bye bye. Yeah. Yeah, bye bye. Yeah, bye bye. Yeah, bye bye. Yeah, see you again. Bye bye. Yeah, bye bye. Trời ơi, kỳ quá. Bây giờ vậy thì có dừng từ bên trên đó. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau rời khỏi ngôi làng này. Hy vọng một ngày nào đó mình sẽ quay trở lại đây vào một ngày không quá nhiều sương mù để có thể khám phá được nhiều hơn nơi này. Cảm ơn bà con cô bác mình đã quay tới đây và hẹn gặp lại trên kênh Khoai Lang Thang. Và vì áp thấp nhiệt đới với lại thời tiết không cho phép cho nên là khu vực Meghalaya mưa hơn bình thường quá nhiều và sạt lở nhiều lắm mọi người. Nên là Khoai quyết định là mình tạm dừng hành trình ở đây, về lại Việt Nam. Khoai nghĩ là chắc là Khoai sẽ quay lại nơi này một ngày gần nhất để mà mình có thể đến vào cái lúc mà thời tiết nó trong hơn, nó ít sương mù mây mưa hơn
để mà Khoai có thể chậm chậm từ từ khám phá Meghalaya một lần nữa. Hẹn gặp lại bà con cô bác mình trong những hành trình tiếp theo trên kênh Khoai Lang Thang nha. Và cảm ơn vì đã coi tới đây.